Chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách để nâng cấp Win 7 32 bit lên Win 10 64 bit. Yêu cầu tối thiểu của cấu hình máy tính để có thể nâng cấp lên Win 10 64 bit đó là bộ xử lý 1 GHz hoặc nhanh hơn. RAM thì tối thiểu 1 GB cho phiên bản 32 bit hoặc 2 GB cho phiên bản 64 bit. Nhưng nên là 4 GB RAM thì máy sẽ không bị lag và đơ. Dung lượng ổ cứng thì 16 GB cho hệ điều hành 32 bit hoặc 32 GB cho hệ điều hành 64 bit, đó là tối thiểu. Về card đồ họa thì từ DirectX 9 trở lên với trình điều khiển WDDM 1.0. Màn hình hiển thị thì tối thiểu đó là 800 x 600. Kiểm tra máy tính của mình thì đang xài Win 7 32 bit với 4 GB RAM. Để biết máy có hỗ trợ hệ điều hành 64 bit hay không thì bạn search thông tin cấu hình máy tính của mình từ chip vi xử lý. Như của mình thì đang xài chip Intel Core i3 10100. Bạn vào Google search về thông số kỹ thuật của chip để xem chip xử lý có hỗ trợ 64 bit hay không. Trong thông tin của chip vi xử lý, bạn kiểm tra tại mục bộ hướng dẫn. Nếu nó có để 64 bit thì máy bạn có hỗ trợ hệ điều hành 64 bit. Còn nếu không để 64 bit thì máy bạn không hỗ trợ phiên bản 64 bit. Bạn không thể nâng cấp lên bản 64 bit được. Khi đã biết được máy có hỗ trợ phiên bản 64 bit, bạn mở một tab web mới lên, rồi nhập vào tìm kiếm từ tải Win 10 ISO. Nó sẽ có các kết quả hiện ra. Bạn click chọn vào web download Windows 10 X Email ISO file Microsoft. Trang tải Win 10 hiện ra. Bạn click vào mục Download Now để tải tool download Windows 10 về. Khi tải về xong thì bạn click vào để chạy tool download. Nếu không bị lỗi thì máy sẽ kiểm tra tại mục Windows 10 Setup. Bạn click chọn vào mục Creation Media rồi chọn Next. Lúc này có thể để mặc định để tải luôn file ISO về, hoặc bạn bỏ tích chọn ô User Recommended để sửa đổi các lựa chọn như ngôn ngữ phiên bản Windows. Sau đó chọn Next. Tại cửa sổ chọn Which Media File thì bạn chọn ISO file rồi chọn Next. Hiện lên cửa sổ lưu trữ thì bạn nên chọn lưu trữ vào ổ khác ổ C để khi cài đặt sẽ không bị lỗi. Có thể lưu file ISO vào ổ D hay E tùy bạn. Thì máy sẽ tải file ISO về. Trường hợp nó thông báo lỗi như hình này thì bạn phải tải theo cách này. Tại trang download Windows 10 thì bạn nhấn phím F12 hoặc nhấn tổ hợp phím Ctrl+Shift+Y để mở giao diện web mở rộng. Bạn không cần quan tâm đến những đoạn code đó. Tại giao diện các đoạn code thì bạn chọn vào mục hình điện thoại để giả lập trình duyệt web của máy tính trên điện thoại để có thể tải file ISO. Sau đó chọn vào mục load lại trang thì trang web đã được giả lập như trên điện thoại. Lúc này thì bạn lựa chọn phiên bản Windows là Windows 10, xong chọn Confirm, rồi chọn ngôn ngữ thì bạn chọn United States, tiếp tục chọn Confirm. Nó sẽ hiện lên hai phiên bản là 32 bit và 64 bit. Vì nâng cấp lên Win 10 64 bit nên sẽ chọn bản 64 bit để tải về. Bạn click vào mục 64 bit để tải file ISO Windows 10 về. Trong khi chờ đợi tải file ISO về thì bạn mở một tab web mới lên, rồi nhập vào từ Windows HDD, nhấn Enter để tìm kiếm. Tại đây bạn chọn vào trang Windows HDD EC UEFI. Windows HDD này là một phần mềm để cài đặt Windows. Bạn chọn vào mục Download để tải phần mềm về. Sau khi phần mềm được tải về xong, bạn click vào để cài đặt. Hiện lên thông báo
bạn chọn Run, rồi chọn Yes. Ngôn ngữ bạn để mặc định, rồi chọn I accept để chấp nhận cài đặt. Sau đó chọn Next, cứ chọn Next cho đến khi chọn Install để cài đặt. Cài đặt xong thì bạn chọn Finish để kết thúc. Sau khi cài đặt phần mềm xong thì bạn mở phần mềm lên, chờ cho tải file ISO xong thì chúng ta sẽ tiếp tục. Thời gian tải nhanh hay chậm thì tùy vào tốc độ internet của máy tính. Sau khi tải xong thì file ISO sẽ được lưu ở thư mục download của máy tính. Bạn cần chuyển file ISO qua ổ khác, ổ C. Vì thư mục download thuộc ổ C, bạn chọn file ISO rồi chọn Cut, di chuyển qua ổ D hoặc ổ E, sau đó paste vào ổ khác ổ C là được. Khi đã di chuyển xong file ISO thì bạn quay lại phần mềm Win2 HDD. Bạn chọn vào mục Reinstall Windows, rồi nhấp vào hình thư mục, tìm đến ổ đĩa đã lưu file ISO, rồi chọn file ISO để thêm vào. Khi thêm file ISO vào thì tại đây sẽ có rất nhiều phiên bản Windows như Home, Education, Pro, vân vân. Tùy các bạn lựa chọn, nhưng bạn nên chọn bản Pro vì nó thông dụng và phù hợp với nhiều loại máy tính. Rồi chọn Next. Phần mềm sẽ tự động chọn ổ C để cài đặt. Tiếp tục chọn Next. Phần mềm sẽ hỏi bạn tạo bản WinPE thì bạn chọn Yes. Bản WinPE đang tạo, bạn chờ để thiết lập. Thiết lập xong sẽ hỏi bạn dữ liệu ở ổ C sẽ bị xóa hết. Nếu bạn có dữ liệu đã lưu tại ổ C, chưa chuyển dữ liệu ra ổ khác thì chọn No để chuyển dữ liệu rồi thực hiện lại. Còn đã chuyển dữ liệu rồi thì bạn chọn Yes. Cửa sổ thiết lập hoàn tất, hỏi bạn có muốn tiếp tục, bạn chọn Yes. Phần mềm sẽ tự reboot khởi động lại máy và sẽ tự động cài đặt bản Windows. Bạn chờ để cài đặt. Trong khi cài đặt thì bạn phải giữ nguồn cho máy tính để tránh mất nguồn sẽ gây ra lỗi. Thời gian cài đặt tầm hơn 10 phút. Bạn chờ để máy cài đặt. Khi cài đặt xong thì vào thiết lập, bạn để mặc định là United States rồi chọn Yes. Một cây bo thì bạn để US rồi chọn Yes. Chọn Skip để bỏ qua. Chờ máy tự động thiết lập. Các điều khoản của Windows bạn chọn Accept để tiếp tục. Rồi chọn Setup Personal Use. Chọn Next. Một tài khoản Microsoft. Bạn nào có thì điền vào. Còn không có tài khoản Microsoft thì chọn Apply Account. Rồi chọn Limit Expense. Tại đây bạn điền tên cho máy tính của bạn rồi chọn Next. Nếu muốn đặt mật khẩu cho máy tính thì bạn nhập vào. Còn không muốn đặt thì để trống. Rồi chọn Next. Tiếp tục chọn Accept. Chờ cho máy thiết lập. Thiết lập xong thì đã hoàn thành cài đặt Win 10 cho máy tính. Khi cài đặt xong thì bạn nên tắt dự báo thời tiết để tránh tình trạng có thể bị đơ lag thanh tab 3. Sau đó gỡ các ứng dụng không cần thiết trên thanh tab 3. Tiếp theo thì bạn nên vào Windows Update để update, cập nhật các cài đặt của Windows cũng như các driver của máy tính. Bạn vào phần Setting, chọn Update and Security, rồi chọn Check for Update, chờ máy kiểm tra và update. Kiểm tra lại thông tin máy tính thì đã update lên Win 10 bản 64 bit. Vậy là mình đã hướng dẫn cho các bạn biết cách nâng cấp từ Win 7 32 bit lên Win 10 64 bit. Nếu thấy hay hãy like, share và đăng ký kênh để xem nhiều video khác. Xin chào và hẹn gặp lại.